CSGO xin được chào các bạn. Ngày hôm nay chúng ta cùng nhau nghiên cứu một trong những chiến hạm hùng mạnh đã từng hoạt động không ngừng nghỉ trên mặt trận Thái Bình Dương trong giai đoạn Đại chiến Thế giới 2. Tàu chiến USS North Carolina, hay còn gọi là thiết giáp hạm Bắc Carolina. Con tàu Bắc Carolina này và tàu USS Washington là những chiến hạm cỡ lớn đầu tiên của Hoa Kỳ được đưa vào hoạt động sau giai đoạn ràng buộc các hiệp ước hải quân. Đầu tiên là Hiệp ước Hải quân Washington ký năm 1922 và sau đó là Hiệp ước Hải quân London ký năm 1930 nhằm ngăn cản một cuộc chạy đua vũ trang bằng cách hạn chế việc phát triển hải quân. Điều này đã cản trở việc chế tạo tàu chiến mới của Hoa Kỳ trong gần 15 năm. Đến năm 1937, các kỹ sư của Hải quân Hoa Kỳ đã định ra những thông số kỹ thuật chính của một tàu chiến Mỹ hiện đại. Yêu cầu đầu tiên với các chiến hạm là nó phải đi qua được kênh đào Panama, vì vậy chiều rộng của kênh đào này đã quyết định các thông số kỹ thuật của tàu chiến Mỹ. Ngoài ra, những năm 1930 đã chứng kiến hàng loạt tiến bộ công nghệ hoàn toàn mới. Thiết giáp hạm được coi là tàu chiến chính nên nó cần mạnh mẽ, có tốc độ tốt và hỏa lực xứng tầm. Quá trình thiết kế cho Bắc Carolina bắt đầu từ năm 1928 và mất 9 năm để hoàn thành. Tuy nhiên, một vấn đề nghiêm trọng đã xuất hiện. Thân tàu rung lắc rất mạnh ở tốc độ cao nhất định. Nó buộc phải trở lại xưởng đóng tàu để mổ xẻ. Và cuối cùng, sau bao nỗ lực, các kỹ sư đã giải quyết được vấn đề. Vào tháng 4 năm 1941, Bắc Carolina đã nhận nhiệm vụ trở thành tàu chiến chính của Hoa Kỳ. Thiết giáp hạm này có chiều dài 222 m, sườn ngang 31,85 m, mớn nước 9,64 m, tổng trọng tải choán nước là 44.800 tấn khi đầy tải. Động cơ đẩy gồm 4 khoang, mỗi khoang 2 nồi hơi, sử dụng tua bin General Electric cho công suất 121.000 mã lực, tạo ra vận tốc 15 knot tương đương với 28 km/h, với tầm hoạt động là 17.450 dặm tương đương với 32.300 km. Vành đai giáp chính của nó dày tới 305 mm. Sàn tàu cũng được bọc thép dày 140 mm. Tháp pháo được bảo vệ với lớp giáp dày từ 178 đến 406 mm. Giáp tháp điều khiển cũng dày từ 178 đến 406 mm. Dàn pháo chính Mark 6 cỡ nòng 406 mm gồm 3 tháp, mỗi tháp 3 pháo. Toàn bộ con tàu được thiết kế để trở thành trụ đỡ vững chắc cho những nòng pháo hạng nặng này, khai hỏa với tốc độ 30 giây một phát. Mỗi viên đạn nặng tới 1,2 tấn bằng trọng lượng của một chiếc xe hơi nhỏ, phóng đi 20 dặm xuyên qua lớp áo giáp của mục tiêu rồi nổ tung ở bên trong. Pháo Mark 12 đồng trục có 10 tháp, mỗi tháp 2 pháo cỡ nòng 127 mm, cho phép bắn các mục tiêu mặt nước, tàu địch, bắn phá trên bờ và đặc biệt là tiêu diệt các tiêm kích. Pháo phòng không 4 ngàm 4 nòng cỡ nòng 28 mm được kết hợp với 12 súng máy cỡ nòng 12,7 mm. Ngoài ra, nó còn được trang bị bổ sung pháo nòng 20 mm. Về không lực, tàu được trang bị 3 máy bay Kingfisher với các nhiệm vụ tìm kiếm kẻ thù, quan sát điểm rơi của đạn pháo để điều chỉnh góc bắn cho hỏa lực trên tàu, tìm kiếm và tấn công tàu ngầm hoặc tham gia cứu hộ. Ban đầu, Bắc Carolina được thiết kế để trang bị pháo 360 mm. Quyết định tăng tầm cỡ đã được đưa ra vào giây phút cuối cùng do báo cáo tình báo cho biết Nhật Bản đang chế tạo một số siêu tàu chiến. Vì vậy, pháo 406 mm sẽ hoàn hảo hơn. Nó trở thành bước đột phá thực sự cho ngành đóng tàu Mỹ. Phía bên trong con tàu, xi lanh bọc thép mà tháp pháo được đặt ở trên là một thanh xà. Trong toàn bộ giá treo súng của một tháp pháo sẽ có 177 người. Như vậy, 3 tháp pháo là 531 người, chiếm gần 1/3 thủy thủ đoàn. Thiết giáp hạm này được gắn 2 radar hỗ trợ điều khiển hỏa lực. Nó có trung tâm điều khiển là một trong những điểm cao nhất. Người điều khiển ở đây chịu tất cả các lực tác động lớn nhất khi con tàu nghiêng lắc. Và nó trở nên cực độ khi con tàu trải qua những cơn bão.
Thông tin từ trung tâm điều khiển và ra quét này sẽ được gửi đến máy tính điều khiển hỏa lực tự động, một thiết bị điện toán tương tự tiền thân của máy tính hiện đại. Mục đích của nó là tính toán đường đi cho đầu đạn dựa vào rất nhiều yếu tố, từ tốc độ gió, khối lượng đạn, vận tốc đầu đạn đến các hiệu ứng về tốc độ mục tiêu và tốc độ của chính nó. Mỗi máy tính cần tối thiểu 7 người vận hành, tổng quân số trong khu vực điều khiển này có thể lên tới 72 người. Trong phòng đều có máy lạnh để đảm bảo nhiệt độ cho các thiết bị. Đến tháng 4 năm 1944, Bắc Carolina được trang bị hệ thống định vị bằng sóng vô tuyến, bao gồm radar đặc chủng để phát hiện các mục tiêu trên không và trên biển. Trước mắt các bạn là radar SK2 có thể theo dõi máy bay tùy thuộc vào thời tiết với khoảng cách lên đến gần 180 km. Còn đây là radar SG có tác dụng tìm kiếm trên mặt biển để phát hiện ra tàu chiến hoặc các mục tiêu lên tới 48 km. Tính sẵn sàng rất cao đòi hỏi thủy thủ phải nỗ lực liên tục, nhưng điều kiện sống trên tàu Bắc Carolina lại không được thoải mái. Ở đỉnh cao của chiến tranh Thái Bình Dương, thủy thủ đoàn đã lên tới 2.300 người trên con tàu này, họ đã phải ngủ cả trong những khoang chứa đồ. Đây là không gian chứa tới 80 người, trần nhà khá cao để lắp những chiếc giường tầng. Khu vực này rất nóng, rất đông, họ gần như không có sự riêng tư. Hầu hết người này đến người kia liên tục ra vào giường, sử dụng phòng tắm, thay quần áo, vân vân. Đây là cuộc sống của những thủy thủ trong Thế chiến II trên một chiến hạm, một cuộc sống rất khó khăn. Vào ngày 3 tháng 9 năm 1941, chiến hạm bắt đầu hành trình di chuyển của nó đến vùng biển Caribe để tập luyện với cường độ cao trong 9 tháng. Sau đó nó di chuyển từ Norfolk đến Thái Bình Dương nhận nhiệm vụ. Tại thời điểm đó, tình hình chiến lược đã thay đổi đáng kể, tàu sân bay trở thành tàu chiến chính, kết quả là Bắc Carolina và các tàu tương tự trở thành tàu phụ trợ hộ tống cho tàu sân bay. Vào ngày 7 tháng 8 năm 1942, Hoa Kỳ bắt đầu chiến dịch đổ bộ lên đảo Guadalcanal. Bộ chỉ huy Nhật Bản tập trung lực lượng của họ tại căn cứ, chuẩn bị một cuộc tấn công chống lại hạm đội Hoa Kỳ gần đảo Solomon. Vào ngày 24 tháng 8, người Nhật đã xuất kích khoảng 80 máy bay nhằm tấn công các tàu chiến Mỹ. Bắc Carolina lúc này đang hộ tống tàu sân bay USS Enterprise. Các tàu hộ tống tạo ra một vòng tròn xung quanh hàng không mẫu hạm với đường kính khoảng 3,2 km. Đó là trận chiến đầu tiên của Bắc Carolina. Lúc 17 giờ 12 phút, pháo phòng không của nó đã trút hỏa lực vào máy bay ném bom Nhật Bản đang tấn công tàu sân bay Enterprise. Hỏa lực của nó rất khủng khiếp, như một chiếc vỏ dày bảo vệ cho Enterprise, và máy bay địch phải rút lui mặc dù trước đó nó đã bị máy bay ném bom ngư lôi tấn công từ nhiều hướng. Bằng những khẩu pháo phòng không đa dụng của mình, Bắc Carolina đã đẩy lùi máy bay địch, mở đường cho hạm đội, thậm chí nó khiến các tàu đồng đội của nó kinh ngạc. Theo ghi nhận của người Mỹ, Bắc Carolina đã bắn hạ khoảng từ 7 đến 14 máy bay Nhật. Pháo phòng không đa dụng thể hiện được sức mạnh của nó trong cuộc giao chiến này và các hoạt động về sau. Đó là một dàn pháo được thiết kế đặc biệt để gây sát thương cho các phi đội tiêm kích. Nó dựa vào một hệ thống định vị nhỏ bên trong đầu đạn. Thứ sẽ phát hiện ra máy bay ở khoảng cách gần rồi kích nổ khiến cho các mảnh đạn bắn ra tứ phía gây sát thương cho máy bay. Tất nhiên đó là một bí mật hàng đầu, ngay cả các thủy thủ đang sử dụng cũng không hề biết, và nó được giữ kín cho đến sau chiến tranh. Kể từ khi đến chiến trường Thái Bình Dương và cho đến những nhiệm vụ cuối cùng vào tháng 7 năm 1945, Bắc Carolina chưa bao giờ giao chiến với kẻ thù trong một trận đấu pháo trực tiếp, nhưng nó đã dùng hỏa lực vào những mục đích không kém phần thảm khốc cho đối phương. Nó đã bắn tới gần 2.500 viên đạn pháo vào các mục tiêu trên bờ như một phần của cuộc tấn công đổ bộ, và nó chiếm tới 1/9 toàn bộ lượng hỏa lực từ tàu chiến đã trút vào các hòn đảo và cả lục địa Nhật Bản. Khi gần kết thúc chiến tranh, người Nhật đã phải chịu những thất bại liên tiếp, mất rất nhiều tàu chiến và máy bay, vì vậy họ đã dùng đến chiến thuật cảm tử kamikaze, vốn được gọi là cảm tử thần phong. Các phi công kamikaze sẽ lái máy bay của mình, thường là chở đầy thuốc nổ, bom, thủy lôi và bình đựng xăng, rồi cảm tử đâm vào tàu địch nhằm tăng tối đa độ chính xác và tổn thất cho quân địch so với bom đạn thông thường.
Và trong chiến dịch tấn công các mục tiêu tại chính quốc Nhật Bản vào năm 1945, một trong những sự kiện bi thảm nhất với Bắc Carolina đã xảy ra khi nó cố gắng tự bảo vệ mình trước cuộc tấn công kamikaze. Nó bắn rơi được 3 chiếc máy bay tấn công cảm tử kamikaze vào ngày 6 tháng 4, nhưng bản thân lại bị trúng một quả đạn pháo 127mm, khiến nó hư hại không hề nhẹ và làm 3 thủy thủ thiệt mạng, 44 người khác bị thương. Vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, Nhật Bản đã ký thỏa thuận đầu hàng trên tàu USS Missouri. Đến ngày hôm sau, Bắc Carolina lên đường trở về Hoa Kỳ. Vào ngày 27 tháng 6 năm 1947, chiến hạm này đã chính thức bị vô hiệu hóa và đưa vào lưu trữ ở bang New Jersey. Con tàu đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên hành trình của nó là hộ tống tàu sân bay. Nó là tàu chiến mang trọng trách chính về việc chống lại các cuộc tấn công từ tiêm kích Nhật Bản, các mục tiêu trên bờ biển và các cuộc tấn công cảm tử kamikaze. Nhờ nó mà các tàu sân bay có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vận chuyển phi cơ Mỹ, tấn công bất kỳ đối thủ nào trên các đại dương. Về sau, nó được đưa đến thành phố Wilmington, Bắc Carolina. Vào ngày 29 tháng 4 năm 1962, nó được mở cửa như một bảo tàng tưởng niệm chiến tranh. Việc này là nhờ một quỹ quyên góp bởi các học sinh tại Bắc Carolina đã mua lại con tàu từ Hải quân Mỹ với giá 330.000 đô la. CSGO xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.